Xin chào mừng quý vị đến với không gian của ký ức tươi đẹp. Nơi đây những ký ức tươi đẹp sẽ được chia sẻ cùng với Minh Đức qua câu chuyện của những nghệ sĩ, những khách mời. Và không phải chỉ có ký ức của riêng họ đâu, Minh Đức nghĩ rằng rất nhiều ký ức đẹp đẽ trong quý vị cũng sẽ được đánh thức qua câu chuyện của chúng tôi ngày hôm nay. Và ngày hôm nay khách mời của chúng ta là một nữ nghệ sĩ rất là duyên dáng. Nhưng mà đôi khi quý vị cũng đừng để vẻ ngoài của họ đánh lừa, đừng để cái sự duyên dáng ấy đánh lừa. Đằng sau sự duyên dáng ấy là một con người hết sức thú vị, hết sức bất ngờ với quý vị. Nghệ sĩ ưu tú, ca sĩ Vân Khánh. Xin chào Vân Khánh. Em xin chào anh Minh Đức, Vân Khánh, cô gái Huế, xinh tươi. Xin chào quý vị khán giả của chương trình Ký ức tươi đẹp. Đấy, quý vị, Minh Đức nói là đừng có để cái dáng vẻ bên ngoài, cái sự xinh xắn dễ thương, dịu dàng bên ngoài và cái giọng Huế ngọt ngào đó nó đánh lừa quý vị nhá. Đó. Thì Minh Đức cũng có nhiều dịp để làm việc với Vân Khánh. Mình thấy là cô ấy trên sân khấu và cô ấy ở ngoài dường như là hai con người rất là khác hẳn. Sân khấu thì duyên dáng, dịu dàng, thướt tha, mà ở ngoài thì là một con người hoạt bát, hài hước, dí dỏm. Thì hy vọng là ngày hôm nay qua câu chuyện Ký ức tươi đẹp thì Vân Khánh sẽ phần nào lộ mình trước công chúng, một Vân Khánh đằng sau sân khấu. Một cô gái Huế như Vân Khánh thì từ khi nào thì Khánh bắt đầu ý thức được rằng là mình là một cô gái Huế và sở hữu những cái yếu tố đặc trưng của một người con gái Huế? Ôi, nói một cái mà lúc mà mình mới cảm nhận được và bắt đầu nhận thức được rằng lên mình là một cô gái Huế thì cái thời nắng muôn dễ sợ lắm anh. Chắc cũng phải đến tầm 20 mấy tuổi mới ý thức được á, mới ý thức được là mình làm đẹp. Chứ con hồi nữa là nói chung là hữu xà từ những hương, có răng để rửa. Cái không gian sống của mình nó cũng khá là bị bó hẹp. Và cái thời điểm đó thì mình chưa có cập nhật được cái công nghệ hiện đại như bây giờ. Cái kiến thức về làm đẹp và cái kiến thức để mình cập nhật những cái xu hướng về ở trên thế giới nó rất là hạn chế, cho nên là cũng phải tầm 20 mấy tuổi Khánh mới biết làm đẹp đó. Tức là 20 mấy tuổi thì mới gọi là sống như mà là một cô gái Huế. Đúng như là mọi người vẫn hình dung, đúng không? Có thể nói về gì về cô bé Vân Khánh ngày đấy? Cô bé đấy cũng dịu dàng thiết tha như bây giờ, hay cũng là một cô bé siêu quậy như nhiều cô bé khác? Hồi xưa là Khánh đi học từ trong trường ấy, từ cấp 1, cấp 2, cấp 3 và cho đến khi vào trường nhạc Huế. Người lúc nào cũng nhỏ nhỏ con thôi, nhưng mà lúc nào cũng là thủ lĩnh đầu đàn đấy. Tức là mấy anh mấy chị và cô thầy nói rằng con nên nhỏ nhỏ mà có võ dễ sợ. Cái tính cách nó mạnh mẽ, nó bộc lộ ngay từ nhỏ. Tức là đi đâu mình cũng thích là mình là người điều hành nè, và cái gì mình cũng sống xảo để mình là người được dẫn dắt đoàn, được hướng dẫn và được mình được làm những công việc mình yêu thích. Thì cái đó là nó thể hiện ngay từ lúc đang còn đi học anh Đức. Minh Đức cũng có một người bạn nữa, một ca sĩ cũng là người Huế, là ca sĩ Mỹ Lệ. Và mình cũng chơi với Mỹ Lệ tính cũng phải 20 năm rồi, và mình thấy là đúng là nhiều khi đừng để cái vẻ ngoài của cái cô ấy đánh lừa mình. Đằng sau cái vẻ dịu dàng của cô trên sân khấu, đằng sau sân khấu là một con người khác hẳn. Nhiều khi người ta nói trời ơi mấy cái đứa Huế nó đánh đá này. Có mô đó, không, tức là người ta nói là đấy nó giỏi che giấu mình lắm. Đó, tức là không phải là mình không biết là các cô có giỏi che giấu hay không, nhưng có thể là một cái gì đấy mặc định của người Huế nó cho các cô một cái dáng vẻ bên ngoài rất là nhẹ nhàng, nhưng đằng sau đó là một cái cá tính rất là mạnh mẽ. Sau này khi bắt đầu lớn lên ấy, khi bắt đầu trở thành một ý thức được rằng mình là một cô gái Huế, thì cô gái Huế đấy sẽ sống dung hòa như thế nào với cái cá tính mạnh mẽ bên trong mình với cái dáng vẻ bên ngoài. Cuộc sống mà nếu như mình mà cứ rập khuôn một màu một kiểu thì thực sự nó rất là nhàm chán. Lúc đầu thì Khánh sống đúng, thực ra là Khánh nói như với anh lúc đầu là sống đúng bản năng. Tức là mình cũng không có hình dung rằng là Khánh sẽ là một cô gái Huế dịu dàng, thướt tha, hay là cố tạo cho mình một cái vỏ bọc như thế. Nhưng mà thực sự ra là đúng vì Khánh theo một cái dòng nhạc, ngay từ nhỏ Khánh đã mê dân ca hoặc là mê những dòng nhạc trữ tình. Rồi sau đó khi Khánh đi hát thì là hát ca Huế trên sông Hương với một cái tà áo dài. Thì em hỏi anh Đức làm sao mình có thể quay được? Tự nhiên một cái tà áo dài nó làm cho mình phải đằm thắm. Thứ hai là cái dòng nhạc mình hát nó chậm, nó nhẹ nhàng. Thì tự nhiên bắt mình cũng phải vô một cái khuôn như thế. Thì tự nhiên nó hình thành cho một cái phong cách là cứ nhẹ nhàng, khoan thai, dịu dàng. Cái mọi người tự nhiên mặc định cho mình một cái rằng là Vân Khánh chắc hiền lắm. Thực sự thì mình cũng đâu có dữ. Vân Khánh cũng rất là hiền. Hay nói chọc đùa mọi người rằng là Khánh là cô gái Huế, một chiếc lá rơi cũng làm Khánh hoảng sợ. Hay là một cơn gió thổi qua cũng làm Khánh giật mình. Nhưng mà nhiều khi gió mà to quá Khánh tung luôn. Hát ca Huế trên sông Hương nó như một cái đặc sản mà ai đến Huế cũng muốn được thưởng thức. Trong cái dáng vẻ bên ngoài thì hiền dịu như vậy thôi, chứ đằng sau nó cũng nhiều sóng ngầm lắm, cũng cạnh tranh dữ dội lắm. Thời điểm đó thì Khánh đối phó với tất cả những cái suy nghĩ đấy như thế nào? Thực sự thì cái môi trường nào cũng vậy, ngay cả việc đi hát ca Huế trên sông Hương nó cũng rất là nhiều cái sự cạnh tranh. Anh nghĩ đi chẳng hạn như một cái mảnh đất Huế nó nhỏ như vậy,
mà biết bao nhiêu là có người làm nghề ca sĩ mà số ở Huế thì đâu phải là nhiều, khán giả đâu phải là đông, và cho nên là phải những cái thường những cái tour mà hát ca Huế trên sông Hương là chủ yếu là phục vụ khách du lịch. Nhưng mà thời điểm đó thì thực ra là nó cũng khá là tốt là thế này này, tức là nó khá là đơn thuần hơn bây giờ. Tức là thời điểm đó khách người ta đi nghe ca Huế, người ta cũng đòi hỏi rằng là đầu tiên và ưu tiên là hát hay. Hồi đó thì Khánh thì cũng phải là đẹp xuất sắc gì, nhưng mà cũng dễ nhìn, và ơn trời thì được cho cái dòng cũng khá là ngọt ngào và mình hát ca Huế tốt. Chính vì vậy mà thời điểm đó là được cạnh tranh một cái là do mình hát tốt, và hơn nữa là cái tính cách mạnh mẽ mà, cho nên bản lĩnh, cho nên Khánh cũng không có sợ, cũng rất là ngang bướng. Khách thì cũng có rất là nhiều thành phần, cũng có nhiều người cũng rất là lịch sự và tôn trọng, nhưng có những người kiểu như mà đi nghe cho biết á, có thể cái ca Huế là như thế nào, hoặc là có những người xuống thì đôi lúc mang một cái tư tưởng gì đó nó hơi khác đi. Thì bản thân Khánh lúc đó là vừa là ca sĩ nhưng mà cũng vừa kiêm nhiệm luôn MC. Đó, MC đó nghe, cạnh tranh với Đức đó. Nhưng mà quan điểm Khánh rằng thôi thì cái gì nó cũng có hai mặt, mình cứ nhìn vào những cái mặt tốt để mình làm việc, mình sẽ cảm thấy nhẹ nhàng hơn và bớt đi những cái tiểu tiết thì mình sẽ thấy khỏe hơn. Chính vì vậy mà đôi lúc chẳng hạn như khách xuống chẳng hạn nói rằng là hôm nay thì đoàn của anh là Toàn là giám đốc này, Toàn là sếp được không nghe, em phải làm cho hay. Thì Vân Khánh cũng nhẹ nhàng thôi, cái nhẹ nhàng đó. Dạ thưa anh thì lúc nào chương trình này em cũng hay. Nói chung là giám đốc hay là giáo viên hay là bất cứ ai xuống đây đi nghe ca Huế đều là những người yêu nhạc, những người yêu nghệ thuật, thì chúng em đều phục vụ như nhau. Tức là rất nhẹ nhàng thôi anh ạ. Và nhiều người cũng trách người vì cái sự nhẹ nhàng của những cô gái Huế như thế. Những cái tháng ngày sống ở Huế và học âm nhạc ở Huế, nó có những cái kỷ niệm đẹp nào mà đến bây giờ bao nhiêu năm đi hát sau này mình vẫn không thể nào quên được? Nói anh không tin, trên thời gian em ở Huế là nó thực sự là mình làm như mình kiểu bột chua nhang thế đó. Không quan tâm gì hết, cũng chẳng có để ý gì hết. Chỉ khi mà mình đi xa rồi á, mình thấy nhớ về, mình thấy thực sự là Huế đẹp. Và thời điểm đó sao mình vô tâm thế nhỉ? Anh biết em ở Huế bao nhiêu năm mà cái cầu Trần Tiên có mấy khi em đi bộ qua đâu. Không bao giờ đi bộ qua, không bao giờ mà đứng ngắm giữa cầu Trần Tiên để thấy rằng là sông Hương nó đẹp như vậy. Bây giờ mình đi về mình mới thấy. Nhưng mà cái thời nhỏ cũng vui lắm. Anh biết cái Huế là thường hồi xưa là hay bị lụt là quanh năm này, năm nào cũng lụt. Và mưa bão mà ngộ là cũng nít á. Mưa bão là thường xuyên là được nghỉ học, nên thích lắm. Cứ nghe mưa bão là sướng. Mưa bão là được ở nhà. Xong là cứ đi lội lục á. Đó, đi lượm trên dọc đường Trần Đào mà cả Vân Khánh ở là đối diện với chợ Đông Ba, là cứ đi lượm mấy cái phường, mấy cái cành cây, mấy cái đồ mà trôi nước sông nước lụt rồi thích lắm. Nói chung là thời nhỏ là không khác khi đứa con trai. Em nói anh học lên cấp 1 rồi mà vẫn tắm truông tắm mưa mà. Bây giờ mà những người bạn của Vân Khánh cái thủa tắm truông tắm mưa đấy mà họ mà xem cái này chắc là ký ức trở lại ào ạt, chắc là thấy vui lắm, bất ngờ lắm. Không biết bây giờ phát triển tới mốt thôi. Mình Đức nhớ là khoảng tầm cuối thập niên 90 sang đầu năm 2000 ấy là thị trường âm nhạc bắt đầu xuất hiện cái tên Vân Khánh, và đặc biệt là nhiều album kinh khủng. Lúc đó mình nhớ chỗ album ra mà ra quá trời, ra một cái hàng đĩa là có tất cả một dãy Vân Khánh, mà dù cô này có vẻ mới xuất hiện thôi, từ đâu mà lại có một cái sự nở rộ một cách bất ngờ như thế. Em nói thiệt anh là cái số em là em nghĩ là em hên lắm, em may mắn. Tại vì cái lúc đó là em chưa có vô Sài Gòn mà, nhưng mà lúc đó là em có tham gia mấy cuộc thi của sinh viên. Lúc đó em đang là sinh viên của Học viện Âm nhạc Huế bây giờ, đi thi cái SV96 này. Nó từng tham SV96 đúng không? SV96 bắt đầu là từ SV96, tiếng hát học sinh sinh viên chuyên nghiệp toàn quốc ở Hà Nội, và cái đánh dấu rất là lớn đó của em đó là năm 97 tại đầu cầu, tức là cầu truyền hình đầu tiên 3 cầu Hà Nội, Huế, Sài Gòn, thì em là đại diện cho Huế, là đêm đó là em sẽ hát các khúc Huế Thương, cùng là các khúc mà em đi thi cũng là em tham gia SV96 đều với các khúc Huế Thương của nhạc sĩ An Thuyên. Mình là sinh viên mà được thầy cô chỉ định, rồi thấy cái bài đó cũng hợp, rồi mình cũng cố gắng hát. Nói để mà bây giờ nó có một cái sự tinh tế, nó cái kỹ thuật như bây giờ thì chưa, nhưng mà đúng là thời điểm đó em hát bằng với một cái sức trẻ, một cái sự ngây ngô tuổi học trò, nhưng đôi lúc chính cái thời điểm đó nó lại đi vào cái tâm hồn của người nghe, và người ta cảm nhận được một cái sự trong sáng ngây thơ của cái tuổi học sinh như vậy, và người ta cảm được cái hồn trong đó. Chính vì vậy mà Vân Khánh từ cái năm 97 đó xong thì lại được nhận lời mời của báo Thanh niên duyên dáng Việt Nam năm để vào Sài Gòn biểu diễn. Thời điểm đó là được hát duyên dáng Việt Nam là một cái gì đấy là đặc biệt lắm. Trời ơi, đặc biệt. Cái thời điểm đó là toàn là ngôi sao hàng đầu, hạng A, một cô gái vừa mới xuất hiện ở trên truyền hình thôi mình đã tham gia. Thế và từ đó là nó mở ra con đường. Đó là lúc đó là em bén duyên về Sài Gòn đó. Sài Gòn. Từ đâu mà lại có cái việc mà chạy show thu băng một cách mà miệt mài để đội băng nhạc Vân Khánh xuất hiện nhiều như thế? Cái lúc mà em tham gia cái đầu câu 97 đã xong á,
thì lúc đó là được mấy anh ở trong làng văn, lúc đó băng điện nhạc làng văn điện và mời nói rằng là thấy cái chất giọng em rất là lạ và cũng muốn em vào đây để hợp tác với trung tâm ban nhạc và cũng muốn độc quyền. Thì lúc đó là em chưa vào học ở Sài Gòn, thì em cũng nói vậy thì hay quá. Thì năm 97 luôn tiền là em có được lời mời từ báo Thanh Niên vào Dương Giảng Việt Nam năm, cho nên là cũng vào một lần cho biết. Anh biết cái cảm giác đầu tiên năm 97 là lần đầu tiên em mới biết đến Sài Gòn là gì. Trời ơi hồi hộp lắm, cả đêm không ngủ được. Lần đầu tiên biết đi máy bay. Trời ơi hay lúa gì sơ lắm. Nói chung là gái nông thôn á, cái đêm đó là ngủ không được. Thì cảm giác anh bị mắc cười lắm, là không biết mình ngày mai là mình đi lên máy bay phải làm thủ tục gì ta, rồi vô đó có an ninh có hỏi gì không ta, giờ biết hỏi ai, bây giờ hỏi thì mắc cỡ xấu hổ. Rồi vào trong Sài Gòn thì mình phải nói tiếng Chí, tức là nhiều cái thứ đặt ra và cảm thấy là rất là hồi hộp. Và sau khi Khánh vào Sài Gòn tham gia chương trình, rồi cùng một lúc đó là kết hợp làm việc với ban nhạc làng văn luôn, thì là bắt đầu một cái hành trình làm việc của Vân Khánh sau đó. Và ở cái thời điểm mà Vân Khánh vào trong Nam thì lúc đó vẫn đang là cái thời gọi là thời đỉnh cao của ca nhạc tụ điểm. Thế là ngày đó ở Sài Gòn thì một ca sĩ thì đánh dấu mức độ thành công của mình bằng mức độ chạy show một đêm. Chạy show tụ điểm thì nó cũng sẽ có cái trường hợp gọi là ma cũ và ma mới, tức là lãnh địa nào thì cũng có như thế. Thì một cô gái Huế vẻ ngoài duyên dáng nhưng bên trong thì nhỏ mà có võ thì đã thích nghi với cái guồng máy chạy show của Sài Gòn khi đấy như thế nào? Hồi đó em nhớ ai hả, mấy người bạn của em cũng nói rằng là bà già khó chịu, bà già Huế khó chịu. Thực ra là đúng là mình cũng ngang thiệt. Thời điểm đó em vào mặc dù bắt đầu là cũng khán giả thành phố biết đến, nhưng mà thực sự mình cũng chưa phải là cái tên gì ghê gớm. Và bắt đầu người ta biết có cái cô này hát nhạc Huế như vậy, trẻ trẻ mới vô. Chứ thực sự mình lúc đó mình đâu có làm ngôi sao thì gì đâu. Khánh vào là vì thi vào nhạc viện thành phố đầu đại học, và lúc đó vào học thì Khánh xác định một năm đầu tiên là đi học thôi, để mình có một cái nền tảng cơ bản cái đã. Và cuối năm nhất của đại học thì Khánh bắt đầu mới đi hát. Thì qua một lời giới thiệu của một anh nhạc sĩ ở Huế, qua nhạc sĩ Tư Huy, thì Khánh tham gia biểu diễn tại cái quán nghệ sĩ. Quán nghệ sĩ. Dạ, đúng rồi. Và cái nơi đó thời kỳ đó là là nhất rồi, được cô hát đó là bao nhiêu là những nhạc sĩ nổi tiếng rồi, và những người mà của dân thành phố tới đó đã biết đến mình. Ôi chào ơi, rồi chứ cũng bạc lên lắm, cũng ly lắm. Khánh còn nhớ là Khánh đi tập băng nhạc, một băng nhạc. Thế là mấy anh kiểu là hồi xưa là cũng thấy cô đi mới bắt nạt, cũng không phải là bắt nạt nữa mà chọc. Em hát Huế mà mấy anh là cứ trọng thì quá đánh ốc gan qua đánh bát, cái gì là tráo đội nhau và đánh cải lương. Đánh cải lương thì em đi. Răng mấy anh đánh như là ra em hát Huế chứ em có hát cải lương mới nữa. Răng anh mấy anh hát đánh cải lương nó hát được. Ông nói thì em cứ hát đi, em cứ hát đi, anh đánh sao không kể anh. Nói không được. Xuống mẹ anh Tư Huy chứ bộ. Mẹ liền. Không được đánh rửa lắm, nghiêm túc. Em là mới vô đáng lẽ mấy anh phải dìu dắt em, phải ai kế rửa. Hồi xưa mình hát là phải chạy số nhiều là có giờ này giờ kia. Hôm đó là em đang ngồi đó thì chị MC mình phải nói rằng là Khánh ơi, đến giờ của đáng lẽ đến giờ của em, nhưng mà có cái chị đến giờ của chị muốn hát sớm để chị đi. Thì em mới nói đi, không sao. Chị cứ nói, chị tới nói với em tiếng là em nhường. Chị ấy không nói. Chị ấy không nói. Chị ấy là ngôi sao mà. Đó, cho nên là sau đó thì cái cô MC thì cô phải nể cái chị ngôi sao đó hơn. Cô giới thiệu chị là lên hát. Em không hát nữa, em bỏ đi xuống. Em báo cáo với nhạc sĩ Tư Huy rằng là mét. Không phải là cái đi là mét vâng lấy tiền nghe, dễ sợ lắm. Anh ơi, mặc dù không là có số mà không có số. Em đến giờ sau này em còn có chạy 1-2 điểm nữa. Mà chứ chị danh hát giờ của em thì em không thể chờ được. Cho em nhận lương em đi. Rồi mà lấy lương em đi đó. Vậy sao chưa? Tức là dứt khoát rằng là gì? Thực ra là hơn nhau cái lời nói thôi. Mình biết rằng là chị là ngôi sao nhưng cũng phải có cái sự tôn trọng. Cái giờ của em ơi, em giúp chị ha. Một cái đó, một cái hết sức một lời nói, nhưng đôi lúc người ta từ cho mình một cái quyền nào đó thì mình nghĩ là một cái là đang hồi xưa chỉ là mình cũng ly ghế chứ có đâu có phải là và phải lì như thế, nhiều người nói là phải lì như thế thì mới trụ lại được ở Sài Gòn. Trước khi tiếp tục câu chuyện với ca sĩ Vân Khánh thì ngay sau đây chúng ta sẽ cùng thưởng thức giọng hát ngọt như miến lùi của chị với một bài hát rất là dễ thương về Sài Gòn. Cũng là một cách để Vân Khánh kể câu chuyện về những kỷ niệm của mình đối với Sài Gòn qua bài hát này, với tiếng hát Vân Khánh và sự tham gia của guitarist Thanh Nhật. Trước khi thì Vân Khánh hát ca khúc này chia sẻ một tí. Thực ra là vào Sài Gòn cũng đã hơn 20 năm rồi. Nhiều khi Vân Khánh cũng muốn tìm một bài hát nào đó để mình tri ân cái vùng đất mà đã cho mình rất là nhiều cái cảm xúc và cái cuộc sống
và tất cả những cái công việc của mình có ngày hôm nay. Cái chủ đề về Sài Gòn nói thấy về mà rất là khó, nhất là cái dòng dân ca như Khánh nữa. Tìm một bài hát về Sài Gòn quả là như hải sao trên trời, thiệt rất là khó. Và cũng tình cờ rằng là một người chị cũng là một nhạc sĩ, đó là nhạc sĩ Thanh Bình, tức là ngọn lửa tuổi 20 đấy. Chất liệu bài hát này nó không phải là dân ca, nhưng mà nó cũng khá là nhẹ nhàng và cũng là một cái tâm tư tình cảm của những người con từ các tỉnh thành đến ở đây, và như một lời tri ân đối với vùng đất Sài Gòn. Cho nên là hôm nay Vân Khánh gửi tặng đến anh Đức cũng như tất cả quý vị khán giả một ca khúc Viết về Sài Gòn thân yêu. Sài Gòn rực rỡ sắc xuân, bốn mùa hoa trái tươi xanh ngọt ngào. Sài Gòn xinh đẹp vô ngần, đây cửa Bến Thành bốn thưa đông vui. Sài Gòn thành phố của tôi, mùa xuân rạng rỡ thắm tươi tình Hà. Việt Nam tổ quốc hoa ca, xuân về thành phố đã hoa từng ngàn. Bao nhiêu năm một chặng đường, hòa bình thống nhất phố phường đông vui. Sài Gòn nắng ấm tình thương, qua rồi gian khó lo toan sớm chiều. Sài Gòn hòn ngọc mỹ, đi đâu xa vẫn nhớ hoài người. Sài Gòn hòn ngọc mỹ, đi đâu xa vẫn nhớ Sài Gòn ơi. Xin cảm ơn Thanh Nhật rất là nhiều. Như Vân Khánh vừa chia sẻ đấy, là Khánh có một cái tình yêu đặc biệt đối với Sài Gòn, đã sống ở đây hơn 20 năm rồi. Và đúng là với một nơi mà khi ta sống đủ lâu thì đến lúc nào đó ta sẽ có ký ức ở Sài Gòn từng ấy năm, thì Vân Khánh cảm thấy là cái mức độ hòa nhập của mình đối với đời sống phương Nam nó như thế nào? Tức là mình đã trở thành một người phương Nam ra sao? Quá tốt luôn. Nói được tiếng Nam luôn, mặc dù nghe cũng hơi đặc tới Đà Nẵng chút. Cái mức độ hòa nhập Khánh khá là tốt, phải nói là quá tốt luôn. Tại vì thực ra là Khánh là con người năng động. Tính của Khánh lúc mà Khánh ở Huế cũng vậy, Khánh thích lập nghiệp một nơi xa. Không ai nghĩ rằng là với một người hát dân ca dịu dàng nhẹ nhàng trên sân khấu, nhưng thực sự tính cách ngoài đời hoàn toàn là trái ngược. Khánh sợ buồn bã, Khánh sợ sự yên lặng, Khánh thích những nơi vui vẻ, ồn ào náo nhiệt. Đã bao giờ Khánh nghĩ rằng với một cái tính cách như thế, mình có thể thử nổi loạn một lần, mình hát nhạc trẻ, hát một cái gì đấy khác với những gì mình từng hát bây giờ? Có luôn, nhưng mà không trên sân khấu thôi mà. Có đi hát karaoke bạn bè này, hoặc là đám cưới, ca hát mà nhiều khi mình cũng có những lúc mình phá cách nó vui. Còn tất nhiên là trên cái sân khấu là mình phục vụ cho khán giả thì phải theo những cái gì gọi là sở trường nhất của mình. Hoặc là lâu lâu mình khi mà mình giao lưu đó, thì Khánh vẫn có những cái mà nó khác đi với cái phong cách hàng ngày của mình một chút, thì cũng tạo cho khán giả những cái bất ngờ, và người ta cảm thấy là cũng không đến nỗi là quá đơn điệu và nhàm chán. Khánh hòa nhập với Sài Gòn là phải nói Khánh rất phù hợp luôn với cái cách sống của nơi đây. Trong những cái mà Khánh đã làm ấy, có những cái gì mà trước đây mình nghĩ không bao giờ mình nghĩ là mình làm được, mà bây giờ mình đã có thể làm được? Nói tiếng nào luôn đi ha. Bây giờ mình qua một cái chương 2 là Vân Khánh Sài Gòn. Khánh vô Sài Gòn là cái sự hòa nhập rất là nhanh, tại vì cái người miền Trung có thể nhái giọng. Thực ra Khánh vẫn nói tiếng Huế, Quảng Trị nè. Cái giọng Huế với giọng Quảng Trị thì nó hẳn là nó cũng có khác rồi đấy, nhưng mà đối với nhiều người ở nơi khác thì chắc họ không phân biệt được đâu. Đúng rồi. Khánh thì cho một cái thí dụ về cái sự khác nhau giữa cái giọng Huế và giọng Quảng Trị xem. Cái giọng Huế và giọng Quảng Trị nó giống nhau ở cái âm điệu, tức là miền Trung đó nghe như nhau, nhưng mà cái phát âm là khác nhau. Từ Huế đổ vào là phát âm là cái đuôi đằng sau là có chữ G, tức là hơi giống miền Nam mình là ăn uống nói, tức là kiểu như ăn uống nói là có chữ G đằng sau ha. Còn Quảng Trị đổ ra là phát âm theo kiểu miền Bắc,
ăn uống nói đấy, dập dành chứ không có dập dần chẳng hạn. Tức là cái đó nếu như ai mà phải là vùng miền đặc trưng mới có thể nhận ra được. Còn không thôi. Với thứ hai nữa, cái dòng Huế thì nói nhẹ hơn, Quảng Trị thì nói nó nặng hơn một chút. Cô này quay qua quay lại chóng mặt luôn. Chóng mặt. Đấy. Em cũng thấy chóng mặt với em. Một ca sĩ mà đã được mặc định là hát những bài Huế rất là thành công, và có lẽ là thành công bậc nhất trong những cái ca sĩ ở theo cái dòng đó. Thế nhưng mà khi vào phương Nam thì là rõ ràng là Khánh phải mở rộng danh mục biểu diễn của mình. Mình được nghe Khánh hát rất là nhiều, hát nhạc bolero này, hát nhạc quê hương kiểu Nam Bộ này, và cũng rất là ngọt, cũng rất là mùi. Thì đã bao giờ dám thử sức với một cái thứ mà ai đến Nam Bộ hầu như cũng được thách thức để thử là cải lương chưa? Rồi cái đó là anh Đức thiếu sót rồi, anh Đức phải quan sát em chứ. Em hát cải lương nhiều lắm. Đáng lẽ hồi xưa là em theo cải lương, lớp 1, lớp 2 là đã mê cải lương rồi. Cả cái đoàn biểu diễn hồi đó là thời hoàng kim của sân khấu là cải lương, là Vân Khánh đêm 10 đêm, đoàn có mặt 10 đêm là rạp hát á, là có mặt 10 đêm và rất là mê. Và thời đó là xin ba mẹ đi học cải lương, nhưng mà vì mình nói chung chắc là mẹ cũng chưa đủ duyên về cái bộ môn này. Khi mà Khánh vào Sài Gòn lập nghiệp thì ôi thôi rồi, đúng tụ luôn, đúng đất luôn, và lại có duyên được kết nối với các anh chị bên sân khấu, bên cải lương, và từ đó được các anh chị chỉ dẫn cho, và lại có nhiều cơ hội được hát là Vầng Trăng Cổ Nhạc. Đó là chương trình Vân Khánh thường xuyên hát cả chương trình đó luôn rồi. Tại vì nhắc đến cải lương ấy, tức là một cái đặc sản của phương Nam ấy, người hát cải lương hay thì được mặc định là người Nam. Ít ai hình dung ra những người miền Trung. Khánh có thể thí dụ cho mọi người xem là một người miền Trung hát cải lương ở đây là như thế nào? Cái giai đoạn cải lương rất là thịnh đó thì ngay ở Huế đã có một đoàn gọi là đoàn cải lương Sông Hương. Vân Khánh là vì đã có hát ca Huế cho nên rất là hiểu. Cải lương là sự phát triển kế thừa từ ca Huế. Khi du nhập vào Nam và được phát triển rộng ra thì cái chính cơ bản đầu tiên của nó, cái nối của nó là ca Huế. Thí dụ cho mọi người một câu đi để nghe một cô gái Huế hát cải lương. Em có thể ví dụ hát cải lương theo kiểu hai kiểu. Cải lương theo kiểu miền Nam chẳng hạn như là tiếng mưa đêm chăn lòng người cô phụ, đêm lạnh lùng đè nắng con tim, cánh giấc điều hiu thu tàn lá rụng, giữa cánh khuya nghe gió lòng tư bề. Còn cái kiểu như hát cải lương theo Huế này, nước đầu cầu khúc sâu khúc càng, treo qua ngọc trạng đến vàng kim long, sương xa gió thổi lạnh lùng, sóng sao trăng lặng mưa rưng rưng lòng. Nó có một cái chuyển rất là nó chuyển rất là nhẹ. Đó, nó chuyển rất nhẹ, vẫn đổ về hò một như ai đó. Nhưng mà cái câu kia là mình vẫn hò kiểu hò Huế. Không phải ai cũng có thể là phân biệt được những cái trường phái hát cải lương khác nhau, nhất là những cái yếu tố của miền Trung. Cho đó mà phải là một người miền Trung, gọi là miền Trung xịn, Huế xịn như Huế ngày hôm nay. Nhưng mà nói rồi chứ mấy anh chị bên sân khấu là đặt cho em một biệt danh là người hát cải lương rất là và rất ngộ. Cái hơi rất là và rất ngộ. Tại vì nói chi thì nói, vì Khánh vẫn là một cái đầm chất miền Trung. Thế mới là thú vị. Thế thì người ta mới biết có cái hơi thở mới. Đúng rồi, cô Huế. Chứ còn nếu mà hát mà chuẩn như người Nam Bộ 100% thì có thể là còn chi nữa, đúng không anh? Đúng rồi, thì người ta cũng thấy là mình là một người Nam Bộ rồi. Thì cũng nói như Vân Khánh hát bolero theo kiểu Huế đó. Chúng ta đang trò chuyện về những cái ký ức tươi đẹp, và Vân Khánh đang rất là say sưa nói về cái sự hòa nhập của mình với đời sống phương Nam. Nhưng mà khi vào đến Sài Gòn, khi mà đối diện với một cái thành phố mà lớn như thế, ồn ào như thế, một người như Khánh có cảm thấy hơi bị sốc, hay là cảm thấy nó khác với những gì mình đã quen bao lâu, mình phải mất thời gian bao lâu để làm quen với nó? Cảm giác sốc đầu tiên đó là năm 97 mà khi Vân Khánh vô hát duyên dáng Việt Nam năm á. Trời ơi, lúc đầu trong đầu vẽ ra nhiều thứ lắm. Một thành phố coi như là sôi động, mà nói chung là trong mơ như kiểu mình là đó. Mà đến khi vô đó thì thực sự Khánh nói rằng là cho dù thành phố đó nó có hiện đại, nó sôi động bao nhiêu, nhưng đó nơi đó không có mình, không có cái công việc và không có những cái cuộc sống, những người thân của mình ở đó thì cũng như vô nghĩa. Từ cái đêm đó vô đêm mà đúng ngay Noel luôn. Em nói anh rằng mọi người nườm nượp đổ ra đi chơi Noel mà một mình tự nhiên cảm thấy nó buồn mà muốn khóc luôn á. Và cảm thấy nhớ nhà, tại sao mình là lạc lõng như thế này, mình tưởng tượng mình vô đây mình phải vui lắm, buồn lắm luôn á. Và có đó là cái sốc, mình cũng rất là bị cô đơn, rất là lẻ loi. Cái sốc thứ hai đó là cái gì? Thời điểm đó là thời điểm của các ngôi sao nổi tiếng, và mình là chưa có tiếng tăm gì thì cũng có biết đến là thôi, nhưng không phải là ngôi sao. Thì thường thường là anh biết hát là thời điểm đó là
celeb là phải là được đầu tiên ưu tiên. Cho dù mình có chuẩn bị bước chân lên sân khấu mà celeb tới là mình phải nhường. Chính những người khán giả làm cho mình không ngủ được. Tại vì khi họ thần tượng một cái người nào đó, họ lên là bao nhiêu tất cả của họ đều dồn vào những người đó. Và khi mình ra, cho dù mình có hát hay cỡ nào đi nữa, người ta vẫn không chấp nhận mình. Bên cạnh đó có một số khán giả họ quá khích á. Thành ra là thậm chí cũng đuổi vô, hoặc là họ không thèm vỗ tay nữa. Thì lúc đó cái bản lĩnh sân khấu và kinh nghiệm của mình là chưa có nhiều, và mình muốn mới chân ướt chân ráo vào nghề. Buồn lắm anh, cảm thấy tủi thân. Trời ơi, sao cái nghề này là bạc bẽo thế, muốn bỏ nghề cho rồi. Minh Đức nghĩ rằng là những cái điều đó chính là cách mà Sài Gòn nó thử thách Vân Khánh. Để đến bây giờ là cô ấy thực sự trở thành một người Sài Gòn rồi. Và ngày hôm nay xin cảm ơn Vân Khánh rất là nhiều đã đến đây để trò chuyện câu chuyện tâm tình về một cô gái Huế đã đến với Sài Gòn như thế nào, và có cả những ký ức đẹp đẽ cả về cái nơi mình đã sinh ra lớn lên cũng như là nơi mình đã gắn bó 20 năm nay là thành phố Sài Gòn. Xin chúc Vân Khánh lúc nào cũng cứ duyên dáng như thế, mà cứ mạnh mẽ như thế nhé. Cứ đánh lừa người ta bằng vẻ ngoài như mình đi. Em nghĩ rằng là một cuộc sống, một con người có đầy đủ sắc màu rồi vẫn tốt hơn, vâng anh. Chào cho những người xung quanh mình sẽ một cái lan tỏa một cái sự tích cực trong đó. Hơn 20 năm gắn bó với vùng đất phương Nam thì thực sự là Vân Khánh đã nhận được rất là nhiều, cảm thấy hạnh phúc khi mình đã hòa nhập được với vùng đất này, và có đây là một quê hương thứ hai của Vân Khánh. Và chính ở đây Vân Khánh đã có rất là nhiều những cái ký ức tươi đẹp về đời sống hàng ngày, về bạn bè và cả gia đình và những người đồng nghiệp và tất cả những quý vị khán giả. Khánh thấy như mình như là một người con Nam Bộ thực thụ, yêu lắm, thực sự rất là yêu vùng đất này. Quý vị cũng đừng quên là những câu chuyện về ký ức tươi đẹp sẽ còn liên tục đến với quý vị đều đặn trên kênh MCV Media và cổng thông tin Mnet Buzz. Đến đây thì Minh Đức và nghệ sĩ ưu tú Vân Khánh cũng xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại.